Vợ cả giặt xong quần áo, rồi treo lên chuồng cừu để phơi khô. Cô dặn con gái cả mang bột giặt đi cất. Con gái cả không biết để bột giặt ở đâu, đành đưa lại cho người tốt. Vợ cả phơi quần áo xong, lại bắt đầu dọn củi và dụng cụ rải dưới đất, gom tất cả lại một chỗ. Con gái cả thấy mẹ đang làm việc, nên cũng chạy tới giúp. Dù sao họ cũng đang ở nhờ nhà người khác. Làm nhiều thêm một chút, cũng không có gì sai. Đừng thấy con gái cả còn nhỏ, nhưng là một đứa trẻ rất hiểu chuyện. Sau này lớn lên, chắc chắn sẽ có tiền đồ hơn vợ cả. Con gái cả dọn dẹp xong xuôi, cũng mệt rã rời, nên vào trong lều nghỉ ngơi. Vợ cả cũng đang ở trong lều. Cô bế con gái nhỏ, đang ngủ mơ màng, lên tay mình, rồi thu dọn tấm thảm dưới đất cất gọn, không cho con gái nhỏ ngủ tiếp nữa. Nhưng con gái nhỏ mè nheo nói, vẫn còn buồn ngủ. Vợ cả lại đặt con bên cạnh con gái cả, để hai chị em ôm nhau ngủ thêm một lát. Sau đó, cô tiếp tục dọn dẹp đồ đạc trong lều. Lúc này người tốt cũng bước vào. Cô bảo vợ cả tạm thời đừng dọn lều, vì đàn dê trong nhà đã quay về. Nhà người tốt nuôi không nhiều dê, nhưng sữa dê mỗi ngày đều mang lại thu nhập. Họ làm sữa thành sản phẩm để đổi lấy tiền, đủ chi tiêu cho sinh hoạt hàng ngày. Vợ cả mở vòi nước, đổ đầy nước vào máng cho dê uống. Hôm nay, đàn dê đã ăn no. Sau khi uống nước xong, chúng được đưa vào chuồng nghỉ ngơi. Trong lúc vợ cả chăm sóc đàn dê, người tốt bắt đầu chuẩn bị bữa ăn. Từ khi vợ cả đưa các con tới ở đây, người tốt mỗi lần nấu ăn đều làm gấp đôi, nhưng chưa bao giờ than phiền. Cô thật sự là người rất tốt bụng. Ngược lại, vợ cả cũng là người biết ơn. Cô cho đàn dê uống nước xong, rồi lùa chúng vào chuồng. Dọn dẹp xong việc này, cô lại đi nhặt củi, rồi nhóm bếp nấu ăn trong sân. Cuộc sống của vợ cả dần ổn định. Người kể cũng mừng cho cô, nhưng cuộc sống ở nhờ nhà người khác không phải kế lâu dài. Cô vẫn nên có dự định cho riêng mình, không thể sống như thế này mãi được. Từ khi được người tốt kiêu mang, cuộc sống của vợ cả rõ ràng tốt hơn trước rất nhiều. Ngay cả bữa sáng cũng có đồ xào ăn, còn có sữa tươi uống không hết. Có thể nói, vợ cả như rơi vào ổ phúc, nhưng không biết cuộc sống này sẽ kéo dài được bao lâu. Sau bữa ăn, người tốt ra ngoài, vợ cả ở trong lều trông chừng các con. Cô bắt đầu dọn dẹp nhà cửa, cất hộp bánh mì vào kho, rồi mang bát đũa đã dùng ra sân rửa. Khi đang rửa bát, cha của người tốt là ông Ali đã trở về, còn mang theo rất nhiều đồ đạc. Người tốt bỏ việc đang làm để chạy ra đón ông, rồi hỏi, vì sao hôm qua ông không về ngủ? Ông Ali nói, hôm qua, ông chủ bảo công nhân tăng ca, ông muốn kiếm thêm tiền, nên ở lại thị trấn làm việc tiếp. Dù sao trong nhà đã có vợ cả ở cùng, ông cũng yên tâm hơn. Nói xong, ông bảo con gái mang đồ vào lều, rồi nói mình mệt, muốn nghỉ ngơi. Nhờ con gái mang gối tựa tới. Con gái mang gối tới, ông Ali tựa vào đó nghỉ ngơi. Vợ cả thấy ông Ali về, liền tới chào hỏi ông, rồi quay lại chỗ các con, định đưa các con đi nơi khác, để không làm phiền ông nghỉ ngơi. Nhưng ông Ali thấy vậy liền ngăn lại, bảo không cần đưa bọn trẻ đi đâu, cứ để bọn trẻ ở đây, vì ông rất thích các đứa trẻ. Vợ cả sắp xếp lại cho bọn trẻ, không làm phiền ông Ali nữa rồi rời đi. Cô lấy bình nước đi lấy nước, rót đầy bình, rồi giúp người tốt rửa bát. Hai người vừa làm vừa trò chuyện, mối quan hệ của họ ngày càng tốt hơn. Vợ cả bảo, người tốt đi nghỉ đi, nói rằng cô ấy đã bận rộn cả buổi sáng rồi, những việc còn lại để cô làm. Người tốt đứng dậy, đi làm việc khác. Vợ cả ở lại tiếp tục rửa bát. Ở đây mọi thứ đều ổn, chỉ là gió hơi lớn, khiến cô vẫn chưa quen lắm. Rửa bát xong, vợ cả mang bát đũa vào lều, phân loại và xếp gọn gàng. Vì không gian trong lều rất nhỏ, nên đồ đạc phải được sắp xếp ngăn nắp, không thể bừa bộn. Vợ cả dọn dẹp xong việc nhà, cầm bình nước tới kho, mở túi trữ nước, lấy một ít nước mát. Túi trữ nước trông rất đặc biệt, không biết làm từ chất liệu gì, trông giống như da động vật. Vợ cả mang nước tới chỗ ông Ali, rót nước rồi đưa cho ông. Ông Ali uống nước xong, vợ cả hỏi ông, công việc bên ngoài có dễ tìm không? Nếu dễ tìm, mong lần sau ông dẫn cô đi cùng. Ông Ali nói, công việc bên ngoài khá dễ tìm, nhưng đều là việc nặng, những phụ nữ như vợ cả sẽ không làm được. Vợ cả chỉ phù hợp làm việc nhà, trông con. Vợ cả nói, mình có thể làm việc của đàn ông, vì cô cần tiền để thuê nhà. Ông Ali hỏi, cô có quen sống ở đây không? Vợ cả nói, mình sống ở đây rất quen, nhưng không muốn làm phiền họ mãi, vì ở đây cũng không phải kế lâu dài. Ông Ali nghe xong thì liền đồng ý. Ông hứa với vợ cả, nếu có việc phù hợp sẽ báo cho cô biết. Vợ cả cảm ơn ông Ali, rồi đứng dậy rời đi.
đi làm những việc khác. Vợ cả rời đi, người tốt bước vào. Cô hỏi bố, khi làm việc ở thị trấn, bố có dò hỏi tung tích của mẹ không? Ông Ali nói, bố sẽ không đi tìm mẹ cô, vì bà ấy đã làm bố tổn thương sâu sắc. Con gái nghe vậy liền tức giận. Cô nói, dù bố và mẹ có mâu thuẫn thế nào, bà ấy vẫn là mẹ của con. Cô mong ông đưa bà ấy về. Rồi còn nhắc ông Ali, đừng nảy sinh ý đồ với vợ cả. Cô nói, lần trước ông nói với vợ cả rằng vợ ông đã mất, con đã thấy không ổn, nhưng không vạch trần bố, mong bố đừng làm chuyện quá đáng. Ông Ali nghe vậy thì nổi giận, ông rất tức, đứng dậy định đánh con gái. Lúc này, vợ cả thấy họ cãi nhau, cũng đi tới. Ông Ali thấy vợ cả tới, thì bảo con gái, đừng nhắc chuyện này nữa, nói rằng ông rất mệt, muốn nghỉ ngơi. Con gái chỉ vào vợ cả nói, nếu ông dám động tới vợ cả, mình sẽ lập tức đuổi cô ta đi. Vợ cả lại gặp rắc rối rồi, vừa nãy, người tốt còn thân thiết với cô, như chị em, vậy mà giờ lại đột nhiên thay đổi. Nguyên nhân vẫn là do ông Ali. Ông Ali vốn đã có vợ, nhưng khi gặp vợ cả, lại nói rằng vợ mình đã không còn nữa. Nếu hôm nay, người tốt không nói ra chuyện này, thì vợ cả sẽ không biết được sự thật. Từ giọng nói của người tốt, người kể hiểu được rằng mẹ cô cũng chính là vợ của ông Ali, đã bị ông Ali cưỡng ép đuổi đi. Vì sao bị đuổi đi, ngay cả con gái cũng không biết. Ông Ali cũng không chịu nói. Hiện tại, người tốt muốn ông Ali đi tìm mẹ mình trở về, nhưng ông Ali lại không đồng ý. Giờ ông còn kêu mang vợ cả, rõ ràng là có cảm tình với cô. Điều này người tốt cũng đã nhìn ra, nên cô không cho phép ông Ali tiếp tục tiếp xúc với vợ cả. Thấy ông Ali không chịu nghe, người tốt liền đề nghị đuổi vợ cả đi, không cho cô tiếp tục ở lại đây. Cuộc sống của vợ cả mới ổn định được vài ngày, lại xuất hiện biến cố mới. Vợ cả biết cô ấy là người tốt, cô cũng không muốn vì mình khiến hai cha con họ nảy sinh mâu thuẫn, nên cô đồng ý, lập tức đưa các con rời đi. Nhưng ông Ali không cho cô đi, ông bước tới ngăn cản. Ông Ali nói với con gái rằng, dù có đuổi vợ cả đi, thì ông và vợ mình cũng không thể quay lại, nên chuyện này không liên quan tới vợ cả. Nhưng con gái hoàn toàn không nghe, cô vẫn kiên quyết đuổi vợ cả. Ông Ali lại bước tới ngăn cản, nói rằng vợ cả dẫn theo hai đứa trẻ rất đáng thương, hỏi con gái có nỡ đuổi họ đi không. Ông còn bảo vợ cả cứ quay lại trông con trước, nói rằng con gái sẽ không đuổi cô nữa, bảo cô cứ yên tâm. Nói xong ông liền rời đi. Người tốt đứng dậy, phủi bụi trên người, rồi lại đi tới chỗ ông Ali. Cô nói có thể không đuổi vợ cả, nhưng điều kiện là ông Ali phải đi tìm mẹ cô trở về. Dù mẹ cô đã làm sai điều gì, thì bà vẫn là vợ của ông nên tha thứ cho bà. Hơn nữa, ông đã có tuổi, cũng cần có người bên cạnh chăm sóc, mẹ cô là người phù hợp nhất. Nhưng dù con gái nói thế nào, ông Ali vẫn không trả lời, chỉ cúi đầu thu dọn đồ đạc. Con gái thấy ông im lặng, lại quay sang đuổi vợ cả đi, nhưng bị ông Ali kéo lại. Vợ cả lại rơi vào rắc rối. Sự xuất hiện của cô khiến hai cha con họ mâu thuẫn. Vợ cả cảm thấy rất áy náy, nhưng cuối cùng vẫn không rời đi, vì cô cần một nơi để ở. Nếu thật sự rời đi, cô chỉ còn cách dẫn con đi lang thang. Vì hai đứa trẻ, cô cũng không còn lựa chọn khác. Người tốt thấy vợ cả không định đi, lại tiếp tục đuổi cô. Ông Ali kiên quyết nói với vợ cả, cứ yên tâm ở lại đây. Người tốt nghe vậy rất tức giận, nhưng cũng không dám trái ý ông. Cô giật lấy dụng cụ trong tay vợ cả, không cho cô đụng vào đồ trong nhà. Vợ cả đành rời đi, quay sang trông nom các con. Chỉ có như vậy mới khiến vợ cả hiểu rằng cô ở lại đây không hề là người thừa, nơi này cần đến cô. Ông Ali nói cũng không sai, vợ cả quả thật rất đáng thương, không vì lý do gì khác, chỉ là vì bọn trẻ, cũng không thể đuổi vợ cả đi. Vợ cả cầm dụng cụ, bắt đầu đào hố sâu. Bọn trẻ đứng vây quanh nhìn cô làm. Thời tiết quá nóng, vợ cả lo bọn trẻ sẽ bị say nắng, nên kéo chúng sang chỗ râm mát để nghỉ ngơi. Ông Ali ra hiệu gọi bọn trẻ lại, bảo chúng ngồi bên cạnh mình. Một lúc sau, vợ cả đào xong hố sâu, rồi đi lấy gỗ. Lúc này, ông Ali mới tới giúp. Ông bảo vợ cả cứ yên tâm ở lại đây. Ông và vợ mình xảy ra mâu thuẫn, nhưng không phải vì vợ cả. Ông thấy vợ cả dẫn theo các con, quá đáng thương, nên mới kêu mang cô. Ông không có ý đồ nào khác với cô, bảo vợ cả cứ yên tâm ở lại. Những ngày yên ổn của Su gia đã tới hồi kết.
Ông bố chồng và bà mẹ chồng đã đạt được thỏa thuận, họ bàn kế hoạch đuổi Xô ra đi, rồi đón vợ cả trở về. Ông bố chồng và bà mẹ chồng đột nhiên đổi ý, vì Xô ra đã không còn nghe lời họ. Họ biết rõ Xô ra có tiền trong tay, nhưng lại không chịu lấy ra. Thêm nữa là Xô ra nhiều lần muốn dẫn theo các con rời khỏi đây. Ông bố chồng cũng không thể lúc nào cũng canh chừng, nhỡ sơ sẩy một chút, sau này muốn gặp lại cháu của mình, e là phải đổi bằng căn nhà lớn. Vì vậy, ông bố chồng bảo bà mẹ chồng trông chừng lũ trẻ, không cho Xô ra ở riêng với lũ trẻ, đồng thời tìm cơ hội khiến Xô ra phạm lỗi, rồi lấy cớ đuổi cô đi. Hai người bàn bạc xong, liền bắt đầu hành động. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng là bế lũ trẻ sang chỗ khác, ông thì cắt tỉa bớt cành nho mọc dài. Khi đang cắt, ông gọi Xô ra tới giúp. Xô ra mang quần áo đã giặt tới phơi. Cô nói mình đang bận, không có thời gian, còn nhắc ông bố chồng cẩn thận khi cắt, đừng làm bẩn quần áo mới giặt. Thật ra, Xô ra đã sớm nhìn thấu bộ mặt thật của ông bố chồng. Cô biết, dù ở lại đây, cũng không có được căn nhà lớn. Ông bố chồng cắt tỉa xong, Xô ra cũng phơi xong quần áo. Ông bố chồng lại tiếp tục giao việc cho Xô ra, bảo Xô ra giặt luôn quần áo của ông. Mấy bộ này đã ngâm cả ngày rồi. Xô ra lại đồng ý giặt. Ông bố chồng định nổi giận, nhưng Xô ra không tiếp lời. Đến lượt bà mẹ chồng ra tay. Bà nhân lúc Xô ra đang bận, lén vào phòng ngủ của Xô ra, bắt đầu lục lọi bên trong, xem tiền của Xô ra giấu ở đâu. Chỉ cần lấy được tiền của Xô ra, thì cô sẽ ngoan ngoãn hoàn toàn, không dám chống đối nữa. Đúng lúc bà mẹ chồng đang lục tìm, thì hai đứa trẻ song sinh trong phòng tỉnh dậy, khóc mãi không ngừng. Bà mẹ chồng vội vàng dừng tay, bà sợ Xô ra nghe thấy, nên vội chạy tới dỗ dành, nhưng dỗ mãi vẫn không được. Hai đứa nhỏ không chịu ngủ lại, bà mẹ chồng cũng không dám lục tiếp, đành đi ra khỏi phòng. Bà định nói với Xô ra, bảo cô vào dỗ con. Trong phòng ngủ của Xô ra, bà mẹ chồng không tìm thấy tiền của cô. Bà còn làm đứa trẻ trong phòng tỉnh giấc, nhưng dỗ mãi cũng không được, nên bà đi ra tìm Xô ra, bảo Xô ra vào dỗ con. Xô ra nói mình đang bế đứa bé trai. Bà mẹ chồng bảo đưa đứa bé cho bà, từ nay bà sẽ trông bé trai, còn Xô ra trông bé gái. Bà mẹ chồng để đỡ tốn sức, lại sai Xô ra đi lấy chăn, trải chăn xuống đất, rồi cho bé trai nằm lên đó chơi, bà cũng khỏi phải bế. Xô ra sắp xếp xong cho đứa bé, rồi định vào phòng xem bé gái. Bà mẹ chồng lại gọi cô lại, hỏi tiền Abu đưa cho cô giấu ở đâu. Xô ra nói mình đã không còn tiền. Bà mẹ chồng nói cô đang nói dối. Bà nói với Xô ra trong tay cô chắc chắn còn tiền, bảo cô mau đem ra đây, khỏi để bà tự tay tìm. Nghe bà mẹ chồng nói vậy, Xô ra liền hỏi bà có phải bà đã lục đồ của cô rồi không. Bà mẹ chồng thừa nhận đã tìm, nhưng không thấy gì. Xô ra nói vốn dĩ là không có, tìm cũng vô ích. Nói xong, cô đi vào phòng ngủ. Xô ra rời đi. Ông bố chồng cũng dừng việc đang làm. Ông hỏi bà mẹ chồng đi lâu như vậy không tìm thấy tiền sao. Bà mẹ chồng kể lại toàn bộ sự việc, nói rằng lúc tìm đã gây động tĩnh quá lớn, làm đứa bé đang ngủ tỉnh giấc, bé khóc mãi không nín, nên bà không dám tiếp tục tìm, chỉ đành ra gọi Xô ra vào dỗ. Bà mẹ chồng còn nói nếu không tìm được tiền thì sẽ tìm cách đuổi Xô ra đi, xem cô có chịu lấy tiền ra không. Xô ra vào phòng ngủ, đứa bé gái vẫn khóc không ngừng. Cô vội đung đưa nôi để dỗ, không biết có phải vì có nhiếp ảnh gia ở đó không. Xô ra không xem chỗ bà mẹ chồng đã lục, có lẽ tiền của cô vốn không giấu trong phòng ngủ. Ông bố chồng cũng bước vào, muốn xem phản ứng của Xô ra, nhưng thấy cô đang dỗ con, ông cũng không nói gì, quay người định rời đi, nhưng bị Xô ra gọi lại. Cô hỏi ông có việc gì không, ông nói chỉ lo cho đứa bé, nên vào xem thử. Nói xong ông liền đi ra. Xô ra tiếp tục dỗ con. Cô biết bà mẹ chồng đang tìm số tiền của mình, liền lẩm bẩm chửi bà mẹ chồng, bà không phải người tốt, không thể làm chuyện ngốc như vậy. Ông bố chồng và bà mẹ chồng bàn bạc bên ngoài, mãi mới thống nhất được, rồi bắt đầu tìm cách gây khó cho Xô ra. Hai người cùng bước vào. Bà mẹ chồng nói với Xô ra chỉ cần giao tiền ra thì sẽ cho cô tiếp tục ở lại nhà lớn, nếu không đưa tiền thì lập tức phải rời đi. Xô ra đáp lại nếu có tiền thì bà đã tìm ra rồi. Bà mẹ chồng nói không tìm thấy không có nghĩa là không có, bắt Xô ra tự giao ra. Ông bố chồng cũng ép cô đưa tiền, nói rằng nhà đang cần tiền gấp, nếu đưa ra thì sau này sẽ không làm khó cô nữa. Nhưng Xô ra vẫn nói không có, bảo họ muốn thì cứ tiếp tục tìm. Ông bố chồng không nói nhiều nữa, kéo Xô ra ra ngoài, bắt cô rời khỏi đây ngay lập tức, không cho mang theo hành lý, lũ trẻ cũng không được mang theo. Xô ra bị ép rời đi tay trắng, mọi thứ đều bị họ cướp đoạt,
không cho mang theo hành lý. Lũ trẻ càng không được mang theo. Soja nói với ông bố chồng, nếu không cho cô mang con theo, thì ít nhất cũng phải cho cô lấy vài bộ đồ thay. Ông bố chồng nói, đồ đạc trong nhà đều thuộc về gia đình, không liên quan tới Soja, nên ngoài bộ đồ đang mặc, Soja không được mang theo thứ gì. Soja nói, không có đồ thay, thì sống bên ngoài thế nào? Ông bố chồng nói, ông không quản, bảo Soja mau cút đi, không đi thì ông sẽ dùng gậy đánh. Bà mẹ chồng ôm đứa bé trai, đứng nhìn một bên, không biết bà đang nghĩ gì. Nếu Soja thật sự đi rồi, bà có chăm nổi cặp song sinh không? Soja thấy ông bố chồng làm thật, cô cũng bắt đầu sợ. Cô nói, chỉ lấy 2 bộ đồ, không thể để cô ra đi tay trắng. Nhưng ông bố chồng không cho, kéo thẳng cô ra ngoài cửa. Ông nói, muốn ở lại cũng được, chỉ cần giao tiền Abu đưa ra. Soja rất cứng rắn, nhất quyết không đưa tiền. Ông bố chồng liền khóa chặt cổng, nhìn ra được ông vô cùng tức giận vì không lấy được thứ mình muốn. Soja cuối cùng cũng bị đuổi đi, nhưng ông bố chồng lại không vui nổi, vì Soja đi rồi, đồng nghĩa với tiền của cô cũng biến mất, ông sẽ không bao giờ lấy được nữa. Bà mẹ chồng thấy Soja thật sự bị đuổi, liền bắt đầu than vãn. Bà nói, chỉ cần làm bộ là được, giờ đuổi Soja đi rồi, không những không lấy được tiền, mà song sinh cũng chẳng ai chăm. Bà nói, mình sẽ không chăm, rồi đặt đứa bé xuống đất, cho nó tự nằm chơi. Ông bố chồng mệt mỏi ngồi xuống, nghỉ ngơi một lát. Ông nói, mình đã tính sai. Soja quá cứng miệng, thà bị đuổi đi, cũng không chịu giao tiền. Bà mẹ chồng hỏi, sau này phải làm sao? Ông bố chồng nói, không được thì đi tìm vợ cả quay lại, để cô ta trông trẻ. Bà mẹ chồng nói, không biết vợ cả ở đâu. Nhiếp ảnh gia cũng không nói, biết đi đâu tìm. Bà nói, mình tuyệt đối không trông trẻ. Soja là do ông đuổi đi, thì ông phải tự chăm. Lúc này, ông bố chồng nghe thấy động tĩnh bên ngoài, bảo bà mẹ chồng nói nhỏ lại. Bà mẹ chồng bất ngờ mở cửa đi ra ngoài. Bà thật sự không nỡ để Soja đi, vì đứa bé trai lại bắt đầu quấy khóc. Giờ Soja không ở đây, ông bố chồng sẽ không chăm con. Người có thể chăm chỉ còn bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng đi một vòng rồi quay lại, nói với ông bố chồng rằng bên ngoài không có ai. Ông bố chồng nói, Soja chưa thể đi xa, chắc chắn đang trốn đâu đó. Cô còn không có đồ thay, thì đi đâu được. Ông còn bảo bà mẹ chồng yên tâm, có khi tối nay Soja sẽ quay lại và sẽ mang tiền về. Bà mẹ chồng nói mong là như vậy, nếu không thì bà không chăm nổi 2 đứa trẻ. Nói xong, liền bế đứa bé đang khóc. Một lúc sau, ông bố chồng nhận lấy đứa bé, nói Soja không ở nhà. Sân đầy cành nho đã cắt, bảo bà mẹ chồng mau dọn đi, mang đống cành nho ném ra ngoài. Bà mẹ chồng không muốn làm, bà nói mấy việc này bà không làm. Ông bố chồng quát lại, việc nhà thì các người phải làm. Bà mẹ chồng thấy ông nổi giận, đành đứng dậy dọn dẹp. Dọn xong cành nho, ông lại bảo bà quét sân. Thế là xong, Soja đi rồi, mọi việc trong nhà đều đổ lên đầu bà mẹ chồng. Vợ cả dù vẫn còn lang thang, nhưng cuộc sống của cô hiện tại cũng tạm ổn. So với Soja vừa bị ông bố chồng đuổi đi, thì cuộc sống của cô tốt hơn rất nhiều. Hiện tại vợ cả có chỗ ăn, có chỗ ở, nhưng cuộc sống như vậy, liệu có lâu dài không? Vợ cả và ông Ali đang ăn sáng trong lều. Người tốt thì đang làm sữa chua. Người tốt quả thật rất đảm đang. Mỗi ngày, cô đều đi vắt sữa cừu, rồi làm thành sữa chua đem bán. Chi phí sinh hoạt trong nhà hiện tại đều dựa vào việc người tốt bán sữa chua. Cô cũng là một người phụ nữ mạnh mẽ. Khi người tốt đang bận thu dọn đồ đạc, ông Ali gọi cô qua ăn cơm. Người tốt nói, mình không đói, bảo mọi người cứ ăn trước. Nói xong, cô lại tiếp tục làm việc. Sữa chua đã làm xong, người tốt gom các dụng cụ làm sữa chua, để sang một bên, rồi ngồi ngoài sân rửa sạch. Lúc này, vợ cả cũng đã ăn xong. Cô mang thức ăn thừa trong bát đi đổ. Người tốt nhìn thấy, liền bảo cô để bát ở đó, cô sẽ rửa, để vợ cả đi làm việc khác. 2 đứa trẻ đã ăn xong, nằm dưới đất chơi đùa. Giờ chúng đã quen với cuộc sống ở đây, không còn rụt rè như trước nữa. Vợ cả xách xô nước tới lấy nước. Nhiếp ảnh gia nhìn quanh thấy không có ai, mới nói với vợ cả, hôm qua, ông bố chồng đã đuổi Soja đi. Tới lúc rời đi, Soja cũng không quay về nhà. Ông bố chồng còn nói, muốn vợ cả quay về trông bọn trẻ và cặp song sinh. Vợ cả nói, mình sẽ không quay về. Dù ông bố chồng có tìm tới đây, cô cũng sẽ không về. Nhiếp ảnh gia nghe vậy, cũng yên tâm hơn. Điều này chứng tỏ vợ cả rất có khí phách. Cô sẽ không vì chỗ ở mà quay về chịu khổ. Vợ cả còn dặn nhiếp ảnh gia không được nói vị trí của cô cho ông bố chồng. Nhiếp ảnh gia cam đoan,
sẽ không nói với bất kỳ ai, nhưng cũng nhắc vợ cả một chuyện, anh hiện không có tiền thuê nhà cho cô. Vợ cả cũng không thể ở đây mãi, nên khuyên cô phải tính toán cho tương lai. Vợ cả nói, mình hiểu rồi, đợi cuộc sống ổn định hơn, cô sẽ tìm việc làm thêm để kiếm tiền. Vợ cả vốn nổi tiếng là siêng năng, mới ăn xong, cô đã vội đun nước pha trà, giờ là sống nhờ người khác, càng phải chăm chỉ hơn. Pha trà xong, vợ cả bưng vào lều, gọi người tốt và ông Ali uống trà. Người tốt nói, mình không khát, không uống. Ông Ali nằm dưới đất uống trà. Vợ cả hỏi ông, mấy hôm nay, sao ông không đi làm thuê trên thị trấn? Ông Ali nói, chỗ làm hiện tại chưa cần thêm người, khi nào cần ông chủ sẽ gọi. Vợ cả nhờ ông Ali để ý giúp, nếu có việc phù hợp thì báo cô muốn dành tiền thuê nhà. Ông Ali nói, không thành vấn đề, lát nữa sẽ gọi hỏi ông chủ. Uống trà xong, ông Ali ra ngoài lều, lấy điện thoại gọi cho ông chủ, hỏi có việc phù hợp cho phụ nữ không. Ông chủ nói tạm thời chưa có sẽ báo lại. Nói xong thì cúp máy. Ông Ali cũng rất để tâm, dù có tìm được việc hay không, thì ít nhất ông cũng đã hỏi. Vợ cả vốn là người lương thiện, cô gặp được cũng là người tốt. Người tốt đi đến đâu cũng gặp may mắn. Ông Ali nói với vợ cả, bảo cô đợi thêm 2 ngày nữa, chuyện công việc không cần gấp. Nói xong, ông bảo vợ cả tiếp tục xách nước tưới xuống đất. Ông nói, phải làm ướt toàn bộ mặt đất, sau đó trải thảm lên trên, ngồi trên thảm như vậy sẽ mát hơn. Vợ cả cầm bình nước, làm theo đúng lời ông Ali dặn, cô tưới nước làm ướt mặt đất. Sau đó ông Ali cùng cô trải thảm lên nền đất ướt sũng. Trải thảm xong, ông Ali liền ngồi xuống trên thảm. Ông còn gọi con gái vợ cả qua ngồi cùng, nói rằng chỗ này mát lắm. Vợ cả lại đi lấy thêm gối, đặt lên trên thảm, để ông Ali nằm nghỉ ở đó. Cô sợ bọn trẻ làm phiền ông, nên dẫn các con vào trong lều. Vợ cả đưa bọn trẻ rời đi. Ông Ali gọi con gái mình tới nghỉ ngơi. Con gái nói, ông lúc nào ăn xong cũng chỉ biết nghỉ ngơi, có thời gian thì đi tìm mẹ tôi thử xem. Ông đã đuổi bà ấy đi rồi, chẳng lẽ ông không lo sao?